Chào mọi người, hôm nay mời mọi người cùng mình nấu món canh ngó sen nha. Mình nấu cũng đơn giản lắm mọi người. Thì bây giờ mình sẽ phi tỏi trước, mình sẽ cho một ít dầu, sau đó là mình sẽ phi tỏi cho thơm. Mọi người phi tỏi nó vàng, nó thơm lên là mọi người sẽ cho nước vào nha, nước lọc bình thường thôi. Mình sẽ cho nước vào mình nấu khi nào mà nước sôi á thì mình sẽ nêm nếm gia vị. Thì mình có nêm là một ít muối, một ít đường. Mọi người nếu mà có ăn hạt nêm thì cho hạt nêm, còn mình thì nêm bột ngọt nha. Rồi sau khi nêm nếm xong mình sẽ cho thêm một ít giấm đó nha mọi người. Do hôm nay là mình nấu canh chua cho nên là mình sẽ cho một ít giấm. Mọi người cũng có thể cho chanh cũng được, hoặc là mọi người có thể dùng me, nấu chung với me cũng được luôn nha, me sống me chín đều được. Đây là ngó sen mình đã rửa sạch, mọi người có thể rửa ngâm qua nước chanh để giữ cho ngó sen được trắng nha. Mình đã rửa xong thì nước sôi mình đã nêm nếm xong thì mình cho ngó sen vào thôi. Mình cho ngó sen vào rồi mình đảo qua 1 phút 2 phút là mình tắt bếp. Rồi mình có thể nêm thêm một ít lá quế cho nó thơm nha. Mọi người cũng có thể nêm những cái loại rau khác cũng được nữa. Hôm nay là mình nêm lá quế nha. Cảm ơn mọi người đã xem video.